bí quyết luyện thi IELTS Speaking hiệu quả của Trung tâm Anh ngữ ACET ngày hôm nay. Mình xin tự giới thiệu, mình tên là Mai Lan, chuyên viên tư vấn tại ACET, và ngồi bên cạnh mình đây là thầy David Bell, giảng viên cao cấp với nhiều năm kinh nghiệm giảng dạy tại ACET, đặc biệt là các khóa luyện thi IELTS, và thầy cũng chính là diễn giả chính trong chương trình ngày hôm nay của chúng ta. Các bạn thân mến, theo khảo sát của tổ chức IELTS quốc tế năm 2014, trong 4 kỹ năng của bài thi IELTS thì Speaking là kỹ năng mà các thí sinh Việt Nam đạt điểm trung bình thấp nhất. Với 14 năm kinh nghiệm luyện thi IELTS cho học sinh, sinh viên Việt Nam, ACET cũng nhận thấy được điểm yếu về kỹ năng nói này. Vì vậy, chúng tôi rất mong muốn được chia sẻ và định hướng cho các bạn cách ôn thi IELTS Speaking hiệu quả nhất qua buổi chia sẻ ngày hôm nay. Nội dung của buổi chia sẻ ngày hôm nay của ACET sẽ bao gồm 3 phần. Trong phần đầu tiên, thầy David sẽ giới thiệu về cấu trúc của bài thi IELTS và cách tính điểm từng phần thi. Phần thi thứ hai, thầy sẽ đưa ra những lời khuyên giúp các bạn có được sự chuẩn bị tốt nhất cho bài thi IELTS Speaking, bao gồm những lời khuyên trong thời gian chuẩn bị và trong khi làm bài thi. Cuối cùng, ACET sẽ giải đáp các câu hỏi từ phía các bạn học sinh. Vì thế, nếu có những băn khoăn thắc mắc gì cần giải đáp, các bạn hãy comment ngay bên dưới video này cho ACET biết, và 3 bạn đầu tiên comment gửi câu hỏi sẽ nhận được những set quà xinh xắn từ phía ACET. Và ngay sau đây, xin mời thầy David Bell bắt đầu phần chia sẻ của mình. So yeah, hi, my name's David. I'm currently the academic coordinator here at ACET, and today we're going to be doing some tip sharing about the IELTS speaking exam, both in the lead up to the exam, some study tips, and then during the exam. We'll have some questions come from our students. Some we have had already, some we will get later on. And yeah, hopefully we'll have a good session where we can cover a lot of material which will help you with your IELTS speaking. Okay, so there's a lot of information, so I do have it prepared on some paper. So if I'm going to be flipping through, just ignore that. Just try and keep with the information, okay? So regarding Vietnam, some statistics from IDP. Overall, the average is a 6. With the strongest being both reading and listening, 6.2 and 6 respectively, with the writing the lowest, 5.6, but second lowest, speaking, 5.8. So writing and speaking, we know they're the problems, so speaking today will be our main idea. Okay. Vâng. Theo một vài thống kê của tổ chức IDP Việt Nam là nhà tổ chức kỳ thi IELTS, thì điểm trung bình của kỳ thi IELTS các bạn học sinh tại Việt Nam là 6.0, trong đấy các kỹ năng điểm cao nhất là kỹ năng reading và listening với điểm trung bình là khoảng 6.0 đến 6.2. Nhưng hai phần kỹ năng mà các bạn yếu nhất rất là dễ nhận ra, đấy chính là kỹ năng viết và kỹ năng nói. Kỹ năng viết thì các bạn chỉ dao động trong khoảng là 5.6, và kỹ năng nói thì chỉ cao hơn một chút thôi ạ, chính là 5.8. Và trong buổi chia sẻ ngày hôm nay, thầy sẽ giúp các bạn tập trung và đưa ra một vài lời khuyên về phần IELTS Speaking mà mong muốn là sẽ có thể hỗ trợ các bạn trong phần thi IELTS sắp tới mà các bạn đang đăng ký. Okay. So regarding how you are scored on your speaking test, there are 4 different main areas. That is your pronunciation, your fluency and your coherence, the grammatical range and accuracy, and lexical resource, basically words, vocabulary, and how you use it. Again, the range and the accuracy. Okay. Thầy vừa đưa ra những tiêu chí để giám khảo chấm bài speaking và thi nói của các bạn. Thứ nhất là về sự trôi chảy và sự mạch lạc của những phần bạn nói. Thứ hai là về việc bạn sử dụng vốn ngữ pháp sao cho đúng và sao cho hiệu quả thích hợp. Thứ ba là về việc bạn sử dụng vốn từ. Và thứ tư là về phần phát âm của các bạn. Mỗi phần sẽ đóng vai trò 25% trong lần giám khảo đánh giá bài thi của các bạn ạ. Okay, so some general tips for how to improve your chances before the exam. First one is talking. It's a really silly, easy one, but speaking is a skill. To improve a skill, you have to practice it. It's recommended that you find some talking buddies. So you do have the opportunity in the classes here at ACET, where you can do speaking practice in pairs or discussions or presentations, but outside of the classroom it's good to have a network of talking buddies. Thầy vừa chia sẻ bí quyết đầu tiên của
việc chuẩn bị trong bài thi speaking chính là luyện tập ạ, và nói chuyện. Nghe rất là đơn giản nhưng thật ra đấy chính là phần đầu tiên mà các bạn nên chú ý. Bạn có thể nghĩ là mình có thể luyện tập speaking với ai đây? Rất đơn giản ạ. Ví dụ như trong lớp học tại ACET thì các bạn có thể luyện tập việc nói nhóm với bạn bè của mình, với thầy cô giáo. Và với những cái không gian ngoài lớp học ạ, thì các bạn có thể sử dụng những công cụ phương tiện, ví dụ như là nói chuyện trước gương, tức là nói chuyện với chính bản thân mình, hoặc là nói chuyện và ghi âm trên smartphone, trên điện thoại của bạn chẳng hạn ạ. Có rất nhiều những cơ hội và những thứ mà các bạn có thể sử dụng trong việc luyện tập speaking hàng ngày. Okay, and I heard you speaking about some of these, but here are some of the possible people that you can use as talk buddies. Your classmates, of course. At break time, after the class, go for a coffee, but have it in English. Friends, so friends outside of school. Your mum, your dad, your aunt, your uncle, your brothers, your sisters. So family, if they have some English skill. English club. So we have different pronunciation clubs and speaking clubs running here. We also have the IELTS club, which I'm currently running over at Asian Park. The mirror, yeah, why not? Talk to yourself. You can focus on pronunciation and mouth shape. And smartphone. Yeah, we'll talk about that later a little bit, about how smartphones can be used. Okay. Vâng. Thầy vừa nhắc đến là practice speaking with a talk buddy. Ở đây tức là một người bạn nói. Thì như thầy vừa nói, trong lớp học thì các bạn có bạn học này, bạn bè của mình này. Ngoài lớp học các bạn có thể nói chuyện với ngay cả bố mẹ mình, ngay cả với họ hàng của mình, cô chú, miễn là họ có thể sử dụng tiếng Anh. Và ngoài giờ học thì chúng mình tại ACET cũng cung cấp những câu lạc bộ về tiếng Anh mà các bạn cũng có thể luyện tập thêm. Và chính thầy là phụ trách về câu lạc bộ tiếng Anh tại ACET ở Ocean Park, tức là một cơ sở của ACET. Và cuối cùng là một lựa chọn đưa ra thầy nào chính là smartphone, tức là các bạn sử dụng một phương tiện để các bạn có thể ghi âm hoặc là tham khảo thêm, cũng như làm mẫu cho chính mình chẳng hạn. Okay, great. So now we'll move on to some specific parts of how you actually get your good IELTS score. We'll come to fluency. So how can we practice this before the exam? We're going to try recycling as one strategy. So this is where you would speak, you would receive some feedback. Following the feedback, you reflect on it, and then you try and build that feedback into your speaking skill. Then you have another go, and you do that process again and again and again, and it hopefully will help you improve. So you start, reflect on what your weakness is. It might be final S sounds, for example, plural forms, possessives, present simple, subject, verb. You have your partner. You then choose a topic and you focus on that one particular thing. Your partner's listening. He would then give you feedback on where the problems were, or she would. And then you really go away and focus on that one problem, and you have another go. What you should see over time is that with the correct feedback, the mistakes get less in number and they're less of a problem. Okay. Bí quyết thứ hai mà thầy vừa đưa ra để nâng cao về sự trôi chảy của bạn trong bài nói, như thầy vừa dùng từ chính là recycling. Recycling ở đây tức là các bạn sử dụng một chủ đề và các bạn sử dụng chủ đề đấy để luyện tập trong lần đầu tiên. Khi mà các bạn ví dụ như là có thể làm việc theo nhóm này, khi các bạn nói ra thì người thứ hai có thể lắng nghe người thứ nhất. Sau đấy thì người lắng nghe sẽ đưa ra những feedback, những phản hồi về phần nói của người thứ nhất. Sau đấy thì người thứ nhất sẽ ghi nhận phản hồi đấy, nghĩ về feedback đấy, cũng như là tự sửa lại những lỗi của mình và lặp lại chu trình đấy một lần nữa với những lỗi mình vừa nhận được, những lỗi mình vừa sửa. Các bạn cứ làm tiếp tục cái chu trình đấy cho đến khi mình nhuần nhuyễn và sửa được những lỗi mà bạn bè mình đưa ra cho mình, và ngay cả những lỗi mà mình tự nhận ra nữa. Như thầy đã nói, tức là chu trình này cứ lặp đi lặp lại cho đến khi mà bạn thấy mình có sự trôi chảy một cách rõ rệt và tránh được những lỗi đáng chú ý. So that's one way to focus on fluency. So let's think about lexical resource now. Again, before the exam. So we're really thinking about words here, vocabulary. That's what that means. We've got two types of vocabulary really. Well,
and many other types. But if you think of it as passive and active, passive vocabulary, you understand the word. You might read it, you might hear it, you would understand it when you see it. But then you don't really ever use it. It's not active in your language system yet. So we need to try and turn passive vocabulary into active vocabulary. So some things you can do for that is if you're, for example, reading or listening to something, we can summarize something of what we read. Before we're speaking, we can brainstorm. We can actually really think about collocations, what words we should be using around the topic and with your talking buddy. That's the best place to do it. And then vocabulary stories, which I'll speak about in just a minute. Vâng, bí kíp thứ ba mà thầy đưa ra chính là để nâng cao về khả năng sử dụng vốn từ của các bạn. Thầy nhắc ở đây 2 cụm từ và thầy có lặp đi lặp lại khá nhiều. Đấy chính là phần passive vocabulary and active vocabulary. Passive vocabulary tức là những từ vựng mà các bạn có thể hiểu được, các bạn đã từng gặp rồi, nhưng thật sự các bạn chưa sử dụng nó nhiều. Và active vocabulary chính là những phần vốn từ mà các bạn sử dụng thường xuyên và các bạn sử dụng rất là tự tin. Vậy thì bí quyết ở đây chính là chuyển những từ mà trong nội dung passive vocabulary, tức là những từ mà các bạn đã có vốn trong đó, các bạn có thể hiểu được nhưng các bạn chưa biết cách sử dụng, thì hãy chuyển nó thành vốn từ của chính bạn. Và thầy cũng đã đưa ra một vài phương pháp để chuyển những vốn từ mà mình đọc, mình hiểu thành vốn từ của chính mình. Thứ nhất là khi bạn gặp những từ mới trong những bài đọc thì trước hết bạn nên tóm tắt lại những phần bài bạn đã đọc, tóm tắt lại những phần từ vựng bạn gặp. Và thứ hai, trước khi bạn nói, bạn nên xây dựng những cái ý tưởng, lên ra những cái từ ngữ đấy trong đầu mình trước. Và thứ ba chính là xây dựng những câu chuyện về từ vựng, những vocabulary stories, tức là xây dựng lên những cái câu chuyện, những cái đoạn văn ngắn mà sử dụng những từ ngữ mà bạn vừa mới nhận được, vừa mới thu nhận được ở trong đầu. Việc sử dụng nó chính là một phần để bạn rèn luyện và ghi nhớ những từ vựng ấy. Và sau đây thì thầy cũng sẽ trình bày rõ hơn, ví dụ như việc xây dựng vocabulary stories là như thế nào. Okay, so how do we do vocabulary stories then? We can make a list of new vocabulary, vocabulary that's come in, or maybe old vocabulary that you think would be useful for a certain topic, but you know that you never use it, you never practice using it. Then you're going to write a paragraph. You can make it academic, you could do it as academic writing, or you could do it as a story. And it needs to contain that new vocabulary in context. Then you write some questions about that story, and you give your story and the questions to your partner. Your partner has to then ask you the questions about your story, and you have to answer them. You should know the answers, but the questions will contain the new vocabulary, the story contains the new vocabulary. You're having to speak and say the new vocabulary in your answer to your partner, and you're saying it in context. Thầy vừa trình bày một cách để xây dựng những câu chuyện, những đoạn văn mà để sử dụng vốn từ của các bạn muốn nhận được. Làm thế nào ạ? Bước thứ nhất, các bạn hãy tạo ra một list, một danh sách những từ vựng mới mà các bạn muốn ghi nhớ. Bước thứ hai là viết một đoạn văn bao gồm những từ mới ấy và gạch chân hay là làm nổi bật lên những từ mới mà các bạn vừa viết ra trong đoạn văn. Bước thứ ba rất là quan trọng, tức là các bạn hãy viết vài câu hỏi liên quan đến nội dung các bạn vừa viết và có sử dụng những từ mới. Bước thứ tư, đưa đoạn văn mà bạn vừa viết cũng như là đưa ra các câu hỏi cho người đang làm việc cùng với bạn. Và bước thứ năm người partner của bạn sẽ hỏi lại bạn những câu hỏi mà chính bạn vừa viết ra. Và tất nhiên khi bạn viết ra câu hỏi thì bạn nên viết câu trả lời. Và việc quan trọng là khi bạn nhận được câu hỏi đấy, bạn trả lời chính là một cách để bạn ghi nhớ những gì bạn vừa viết ra và cách mà bạn ghi nhớ những từ đấy sử dụng như thế nào. So now we're going to come to pronunciation, okay? And one method you can use before an exam for this is recording yourself. So using a recording device, most smartphones do work for this. You can do this, or a tablet, or a microphone to a computer, many different ways. And this is really helping with the pronunciation factor. So there are different aspects and features of pronunciation. We won't
this isn't a pronunciation live feed, so we won't go into it too much. But we have the sounds, the phonemic chart. We've got different stress, by which I mean syllable stress. David, not David, where the stress is. Intonation, going up. So, do you like football? Yes, I do. And then we're going down for our answers. Linking, so connected speech and so forth. Rhythm, so sort of an understanding of pausing, where commas would naturally be in a writing, for example. One way of doing this would be to find a native speaker model, an example of native speaking around the topic. Doesn't have to be completely IELTS, doesn't have to be at all. It's just to get that native model. And then you're going to try and imitate it. You're going to try and copy how they're doing it. Try and get a range of different accents, some American, some English. That will always help. And focus on one area of the pronunciation. So focus on your final sounds, or focus on your connected speech. Focus on the rhythm and the syllable stress inside the sentence. And record it. Record your copy. Listen back to it and really listen for the area you were focusing on. Compare it to the original, practice some more, have another go. Again, that process, if it is repeated and the focus is true on one or two areas of the pronunciation, over time, that does work. It does help improve that area a lot. Okay. Bí quyết thứ 5 mà thầy vừa đưa ra và cũng chính là liên quan đến một tiêu chí đánh giá của bài nói, chính là phần phát âm ạ. Một điều rất là quan trọng mà mình nghĩ là các bạn đều đã từng nghe và đều đã từng thực hành, đấy chính là recording yourself, tức là ghi âm lại cái phần nội dung nói của chính mình. Và có thể là ghi âm trên máy tính mà các bạn có microphone đi kèm. Thầy cũng nêu ra các chỉ tiêu để đánh giá trong phần phát âm của các bạn phổ biến. Ví dụ như là về phần âm các bạn phát ra, ví dụ như âm cuối chẳng hạn, phần trọng âm ạ, phần nhấn trong câu, lên giọng xuống giọng trong câu. Linking words tức là phần khi các bạn làm sao để các bạn kết nối những từ gần nhau, và rhythm and pausing tức là các bạn cần có nhịp điệu trong câu nói, ngắt nghỉ đúng chỗ. Và làm thế nào ạ? Thầy có đưa ra 4 bước. Bước thứ nhất, các bạn nên tìm một native speaker model, tức là một người có thể nói giọng đúng chuẩn, một người để làm mẫu cho các bạn. Bước thứ hai là mô phỏng theo, bắt chước theo giọng nói của người ấy. Bước thứ ba chính là sau khi mà record phần nói của mình rồi thì các bạn bắt đầu nghe lại phần nói của chính mình và so sánh với đoạn mẫu mà native speaker model đưa ra. Và bước thứ tư chính là tìm ra những sự khác biệt và sửa những lỗi mà mình phát âm chưa đúng, chưa chuẩn. Các bạn cứ lặp đi lặp lại chu trình đấy cho đến khi các bạn thấy là mình đã bắt đầu sửa được những lỗi một cách hoàn toàn tự nhiên, khi mà phần nói, phần ghi của mình bắt đầu nghe gần giống với phần mẫu của native speaker đưa ra nhất. Và đấy chính là một chu trình sẽ giúp các bạn rất nhiều trong việc cải thiện phần phát âm, mà tức là các bạn không thể nào có sự correct ngay lập tức những phần mình vừa nói ra, nhưng các bạn có thể tự self-correct, tức là tự sửa lỗi được cho chính mình. Okay, so that's what we're going to cover really for that one. So what have we looked at? Some tips for helping improve in the lead up to your IELTS speaking exam. Keep talking, find a good buddy partner, try and recycle your topics and your vocabulary, and to get feedback from some source, whether it is your instructor, your teacher, your tutor, your talking buddy, but to get that feedback and react to it, to activate some of that passive vocabulary, whether it is an academic word list or stuff that's come from your classes or just new vocabulary. And have a go at recording yourself. Imitate the native speaker model, focus on one area of pronunciation, and really give a good session to focus on that one. Again, you can get feedback from other talking buddies and your teacher from this. If you can do those things consistently, they will all help prepare you for that IELTS day. Okay.
Như từ đầu thầy đã nói là có 4 tiêu chí chính để chấm điểm bài thi speaking của các bạn. Mình nhắc lại một lần nữa này. Thứ nhất là về sự trôi chảy cũng như sự mạch lạc của bài nói của các bạn này. Thứ hai là về việc bạn sử dụng vốn ngữ pháp sao cho đúng, sao cho hay. Và thứ ba là việc bạn sử dụng vốn từ. Thứ tư chính là phần phát âm. Như bạn cũng thấy là thầy không nhắc lại quá nhiều về phần ngữ pháp mà thầy muốn đưa ra cho các bạn những phần mà thầy đã đúc kết được, cũng như là có những bí quyết mà sẽ phần nào giúp ích cho các bạn nhiều hơn cho những bí quyết khác mà có thể các bạn chưa nghe bao giờ chẳng hạn. Và thầy muốn nhắc lại với các bạn 2 điều rất quan trọng. Thứ nhất là về việc sử dụng lặp đi lặp lại những topic để tăng sự trôi chảy, cũng như là nhận sự feedback từ phía partner của mình, và cứ lặp đi lặp lại việc sử dụng topic đấy cho đến khi bạn hoàn toàn trôi chảy và tránh được những lỗi khá là dễ nhìn thấy trong bài nói. Và thứ hai là việc xây dựng nên những câu chuyện, những chủ điểm để sử dụng những từ mới. Và thứ ba thì chính là recording yourself. Bạn sẽ phải cần cải thiện rất nhiều về phát âm của mình trong phần thi nói, bởi vì đây cũng chính là một trong những tiêu chí mà học viên Việt Nam bị đánh giá rất là thấp. Và với những phần mà thầy vừa đưa ra và những phần mình vừa dịch lại cho các bạn thì thầy rất hy vọng là các bạn có thể sử dụng một cách triệt để cải thiện thêm về phần bài nói của mình. Okay, so that's that little one done.